mua cây cùng Tuyến bonsai. Quay vlog. May đầu tư được quả cưa mấy quả đục Mấy triệu. mấy triệu. Bây giờ đi ngắm vào khui của nhà vườn. Nhiều cây đẹp nha. Cây mini Bonsai à? Cây này với anh bảo bao nhiêu? Con này 13 triệu anh ạ. Không, cây xanh Nam Điền với bảo cơ. Có 1,5 triệu thôi. Đây, 1,5 triệu cây này. Vâng. Cây này cũng thế đúng không? Cây này 1,5 triệu à? Vâng, cây này cũng 1,5 triệu. Vâng. Hai cây này là cùng Lá này anh bảo xanh Nam Điền, không xanh quê. đúng rồi, xanh Nam Điền anh ạ. 1,5 triệu ok phết nhỉ, cái này để bàn trà đẹp phết đấy. Rồi được. Nhìn vào phong đẹp nhá. Trông, Cha nhìn vâng. cũng thế. Thân nó lắc cái kia mà. Cây si anh bảo bao nhiêu? Cái giá Cây này cây định phẩm rồi. Dáng đẹp. Cây này để bóng lớn luôn đẹp lắm. Ừ. Đàn của nó tầm khoảng 7 80, 2 4 6 đến 80 này. Phong Vâng. nó tầm khoảng cũng tầm 8 này, 8 9 này. Phong bay này. Vâng. Trực. Nó làm từ dáng huyền nhá. Cây này là trược huyền à? Vâng, làm từ dáng huyền anh ạ. Chia bông mảng nhá. Vâng. Quay kỹ về ai thích thì Đúng rồi, cây này làm kỹ đấy. không anh đọc cho em số điện thoại đi. Long này, đọc cái số điện thoại của em vô Số cái điện thoại. đây nick Bảo Long luôn đi. 0979 948 948 468 vâng. Đấy, ai thích thì đến đây là liên hệ với anh thôi. Vâng, giới thiệu với các bạn đây là một góc bán cây phôi xanh Nam Điền. Những cây xanh bộ gốc khá là to, dễ rất là quái nha các bác nhé. Thân vặn vẹo. Cái này mua phôi về chỉ có chở tay tán thôi, tay tán cành giật xong rồi làm bông tán chắc là chơi được luôn. Không hiểu sao người ta nuôi được mấy cây phôi nhìn non mà to thế này, nuôi sống khá nhiều, chăm tốt. Bây giờ là mình muốn mua cái này thì mình phải có ý tưởng, có là cái gì. Đây này nó Vừa thấy chú cây báo với cả anh khách kia này, đây cái gốc này là 65 triệu, gốc phôi to này 65 triệu, hai cành. Okay. cái ý tưởng nó khó. Cái đấy là một cây xanh tán tầng, các bác ấy đang nhà vườn của mình thì là ý tưởng gì? Mình cũng phải nói để người ta biết là ý tưởng này hợp lý. Đấy, mình có ý tưởng để cho người ta biết, có người ta sáng tạo hơn mình biết. Như ban đầu mình phải tôi cấp cái này là ý tưởng này nói với là làm là gì, trên này là gì. rất khó tạo tác. Nhưng mà khi mà nó này lên này lại thì nói hết này. Nhưng chỉ giá là nhiều lần. Hơn 500 triệu. Gốc xanh tán tầng 500 triệu các bạn. Cái quan trọng là ý tưởng mà người ta học mà nó có cái của nó. Tiếp đến là một cây hoa giấy muốn giới thiệu với các bác. Một cây dưới có cái đường thân rất là quái này, gốc rất là quái, bông tán thì khá đầy đủ rồi, cành lắc khá nhiều, không phải còn một cây phôi nữa. Đây này chắc là chỗ cơ triển lãm được rồi, nhưng người ta để ở chỗ này giá chắc là cũng bình dân thôi, để cho những ai mà bạn nào, các bác nào yêu quý thì có thể mang về sân vườn để mình chơi, một cái giá bình dân, không như ở ngoài triển lãm kia thì giá khá là cao. Đây cũng là một cái hoa giấy này, có dáng đổ sang cổ ngọn này vắt lên, trông rất là hay. Quay qua những cái tác phẩm mini ở chợ này.